Kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Nối kết yêu thương. Chương trình này do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Quỹ tài trợ Vinacapital thực hiện. Thưa quý vị và các bạn, trong nhiều năm vừa qua, hưởng ứng cuộc vận động vì những trái tim trẻ thơ có hoàn cảnh gia đình nghèo khó, bất hạnh, bị bệnh tim bẩm sinh, đang từng giờ từng phút đối diện với hiểm nguy. Chương trình Nhịp tim Việt Nam của Vinacapital Foundation đã hình thành và đến nay đã tài trợ phẫu thuật miễn phí cho hơn 3.400 trẻ em trên khắp mọi miền đất nước. Cùng với việc làm ấy, chương trình Nối kết yêu thương do Vinacapital phối hợp với HTV thực hiện, với mong mỏi đây sẽ là một diễn đàn nhỏ để cộng đồng gắn kết hơn với cuộc vận động đầy ý nghĩa này của nhà nước và của cả cộng đồng, nhằm càng giảm bớt đi những mảnh đời bất hạnh. Chương trình không chỉ giới thiệu những hoàn cảnh nghèo khó mà còn khắc họa sự vươn lên của các em trong học tập, lao động. Đồng thời cũng giới thiệu những tập thể, cá nhân, doanh nghiệp tâm huyết đã và đang góp một phần nhỏ cùng toàn xã hội giải quyết căn cơ tình trạng này. Và để mở đầu chương trình, xin được kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một thông tin cộng đồng. Ngày 28 tháng 4 năm 2014, tiếp nối thành công của 4 chương trình Vết sẹo cuộc đời trước đó, dự án Vết sẹo cuộc đời năm 2014 mang chủ đề The Prayer đã chính thức khởi động tại buổi họp báo giới thiệu chương trình ở khách sạn Caravel, thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình Vết sẹo cuộc đời đã đi được chặng đường 4 năm và đang bước vào năm thứ 5. Với mục đích kêu gọi những tấm lòng hảo tâm chung tay góp sức giúp đỡ trẻ em nghèo mắc bệnh tim trên khắp Việt Nam có cơ hội được phẫu thuật. Đại sứ Nhịp tim Việt Nam, giám đốc công ty VAA Ngô Thanh Vân đã phối hợp cùng chương trình Nhịp tim Việt Nam của Quỹ từ thiện Vinacapital Foundation để cùng kêu gọi mọi người thực hiện thông điệp. Đêm sự kiện chính của Vết sẹo cuộc đời năm sẽ là một đêm nghệ thuật, ẩm thực cùng âm nhạc với vở thanh xướng kịch Lụa của nhạc sĩ Quốc Bảo và sự góp mặt của nghệ sĩ ưu tú Thanh Lộc, ca sĩ Nam Khánh, Ái Phương, Hoàng Bách, Nguyên Hà và Quyên Ngô. Đặc biệt là sự góp mặt của một người luôn đồng hành cùng chương trình, người bạn lớn của Vết sẹo cuộc đời trong suốt 4 năm qua, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng. Chương trình sẽ được tổ chức tại White Palace vào ngày 20 tháng 5 năm 2014. Thưa quý vị, tuần trước thì quý vị đã được gặp gỡ cô bé Hậu, một cô bé với một gương mặt rất là xinh xắn, dễ thương. Và tuần trước thì chúng ta đã đưa em vào trong phòng mổ và bây giờ thì chúng tôi quay trở lại với Bệnh viện Đại học Y Dược. Và thưa quý vị, nụ cười bây giờ cũng đang vẹn nguyên trên môi. Mời quý vị chúng ta cùng gặp gỡ lại với bé Hậu, thưa quý vị. Thưa bác sĩ Khôi, cho Bích Nga hỏi là sau khi tiến hành ca mổ với bé Hậu thì kết quả cuộc mổ như thế nào ạ? Nói chính xác là chúng tôi can thiệp qua cái đường qua da, thì cái lỗ thông liên nhĩ của em rất là lớn. Tuy nhiên chúng tôi đã cố gắng và may mắn là cái thủ thuật nó rất là thành công và không có gì tai biến, và em có thể xuất viện rất sớm sau khi mà cái thủ thuật. Dạ vâng ạ. Quả thật là khi mà Bích Nga vào thì chưa biết cái kết quả mà bác Khôi vừa mới công bố đâu, nhưng mà nhìn hình ảnh em khỏe khoắn hơn, cái nụ cười tươi hơn và có hồn hơn thì tôi tin chắc là cuộc phẫu thuật này đã thành công rồi. Chị thay mặt chương trình Nhịp tim Việt Nam gửi tặng cho em một món quà ha. Rồi bây giờ phỏng vấn nhân vật chính cái nè. Hôm bữa trước con nhớ là con có ước mơ gì không? Dạ nhớ ước mơ làm cô giáo. Rồi bây giờ là sau khi mà mình mổ xong rồi đó là mình thấy mình khỏe khoắn hơn rồi, bây giờ mình có nhu cầu đổi ước mơ không? Dạ không. Thấy giờ mổ gọi thấy khỏe hơn. Dạ rồi, tức là bác sĩ nói là cho có thể xuất viện về sớm được rồi đúng không? Dạ vâng, bây giờ khỏe hơn thì giờ ôm riết thử cô Châu thử có ôm mạnh hơn bình thường không? Rồi, ôm cảm ơn cô Châu một cái đi, đại diện cho bên quỹ. Rồi. Chương trình là làm được những điều này. Có rất là nhiều người, bác sĩ, những người ở địa phương của tụi con, những nhà hỗ trợ khác, rồi bên cô Nga, rất là nhiều người. Xin thay mặt gia đình cho nhà cha của bé Hậu cảm ơn quý cô bác ở huyện này, ở hội tỉnh thì cảm ơn nhà tài trợ và bác sĩ ở Đại hội Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh đi ca phẫu thuật cho con thành công, có một trái tim khỏe đặng gì vui sống gia đình và sau đó học tập. Với sự hỗ trợ từ chương trình thì ngày hôm nay thưa quý vị, một kết quả ngoài mong đợi của chúng tôi. Nói thật là khi mà tuyển em vào bên trong phòng mổ thì tất cả chúng ta đều hồi hộp.
Và khi ngày hôm nay thì nhìn con như vậy thì dậy lên một cái niềm xúc động và một niềm vui rất lớn cho những người thực hiện chương trình. Thì bây giờ thay mặt cho chương trình, thay mặt cho những nhà tài trợ thì chúc mừng con và xin được chúc mừng gia đình của mình. Và thưa quý vị, như quý vị thấy đó, chỉ cần một cục mổ thôi là một trái tim còn chưa bình yên của các em sẽ trở nên khỏe mạnh. Vì vậy thì quý vị hãy cùng đồng hành cùng với chúng tôi và hãy cùng luôn luôn theo dõi chương trình để cùng cầu mong cho tất cả trái tim của trẻ thơ chưa thật bình yên sẽ được có nhịp đập giống như những người thường chúng ta. Và tiếp theo sau đây, mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục chương trình đến với chủ đề Đến với những trái tim chưa thật bình yên. Nói về một cậu học sinh nghèo lớp 9 đang mang trong người một nỗi lo về tật bệnh, đang chờ một phép màu nào đó. Vâng, kính thưa quý vị và các bạn, bằng khá là nhiều phương tiện khác nhau thì ngay lúc này đây đoàn khảo sát của chúng tôi đã có mặt tại ấp Tân Thuận Trong, xã Tân Phú Tây, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre. Và mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với nhân vật chính, em Nguyễn Minh Luân là con của anh Nguyễn Minh Tùng và chị Phan Thị Lê. Xin được mời quý vị và các bạn. Dạ, thưa anh, là được sự giới thiệu của Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo, người tàn tật và trẻ mồ côi tại tỉnh Bến Tre đã có giới thiệu. Thì ngày hôm nay đoàn của chúng em gồm có là xin được giới thiệu với lại gia đình của mình. Đây chị Nguyễn Thị Bích Châu là giám đốc đối ngoại của quỹ Vinacapital. Giới thiệu đây là chị Nguyễn Thị Thanh Huệ cũng bên quỹ Vinacapital. Xin giới thiệu đây là chị Nguyễn Thị Xuân Hiếu, đại diện của Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo, người tàn tật và trẻ mồ côi tỉnh Bến Tre. Và đây chính là tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hoàng Định, trưởng khoa tim mạch Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Và ngày hôm nay thì đoàn đã lặn lội từ Thành phố Hồ Chí Minh xuống đây để cùng thăm gia đình của em Nguyễn Minh Luân, để hy vọng là chúng ta có thể mang đến một phép màu cho em luôn. Dạ, em xin mời cả đoàn mình sẽ cùng vào bên trong. Bích Nga xin mời chị Hiếu có thể nói đôi nét về trường hợp của em Minh Luân được không ạ? Minh Luân là bị bệnh tim bẩm sinh thì hội đã nhận hồ sơ của em xin hỗ trợ từ năm 2009 và em cũng đã được hội giúp từ năm 2009 tới nay, nhưng mà do bệnh tình của em kéo dài tới hôm nay thì mới được các bác sĩ báo là phải mổ, cho nên là trong cái tiến trình vận động hỗ trợ thì em có liên hệ với chỗ chị Huệ và chị Châu ở Vina đặng xin được hỗ trợ chi phí phẫu thuật tim cho em Luân, cho nên hôm nay mình đến nhà em Luân. Dạ, em cảm ơn chị Hiếu nhiều. Bây giờ thì sẽ đến phần của bác sĩ Định sẽ thăm khám và tìm hiểu thêm về tình hình bệnh tật của bạn Luân. Dạ, bố mẹ cháu là đã phát hiện bệnh của cháu lâu chưa, trong trường hợp nào? Dạ thưa bác sĩ, phát hiện cháu hồi 7 tháng bệnh, thấy nó không có phát triển rồi em đi khám các bệnh viện thành phố. Trong khi đó có 5 bệnh viện Tâm Đức 2009 nông tim mà thấy nó đỡ mà sau này thấy nó mệt, nó tím lại. Giờ con phải đi học bình thường á Luân? Dạ. Con học lớp mấy rồi con? Dạ, học lớp 9. Hàng ngày con giờ có mệt nhiều không? Dạ có. Con đi bộ bình thường tới lớp được không, hay là đi được bao lâu thì con thấy mệt? Dạ, đi phút mà con mệt. Dạ. Con có học hết được cái buổi học không? Dạ, có khi hết. Con đi học có hay bị ngất không? Dạ. Mỗi lần ngất như vậy thì điều trị như thế nào? Dạ, lên phòng y tế. Một tuần con bị ngất mấy lần? Dạ, 1-2 lần. 1-2 lần. Gần đây có bị ngất nhiều hơn so với hồi trước cái đây một vài năm sau khi nông không? Dạ có. Rồi cho bác sĩ coi lại cái tay con chút nha. Lè lưỡi nè, cong lưỡi lên. Đó, người nó tím rất là nhiều, tím từ mắt xuống tay và móng chân ha. Cho bác sĩ khám tim con một chút nè. Rồi bác sĩ coi cái mắt con ha, mắt con rất là tím nha. Bé Luân thì bị một cái bệnh tim bẩm sinh khá là phức tạp. Bệnh này gọi là tim bẩm sinh, tức là bé đã bị từ trong lúc mà mang thai trong bụng mẹ rồi. Khi sanh ra thì cháu bị tím. Cái bệnh lý ở tim nó bao gồm là cái lỗ van mà để máu đi lên trên phổi, ở cháu thì không có. Những cái mạch máu chính để lên trên phổi cũng không có. Ở trong y khoa thì cái tên của bệnh của cháu là cái bệnh không có lỗ van động mạch phổi và có một cái vách liên thất nó mở, đó là một cái lỗ thông ở giữa tim bên phải và tim bên trái. Như vậy là sẽ không có máu từ tim lên trên phổi, và khi không lên phổi được như vậy thì không có trao đổi khí oxy được.
máu bị tím, cho nên cháu bị thiếu oxy mãn tính và cơ thể cháu quý vị có thể thấy là bị tím rất là nhiều. Cháu không gắng sức được và thường bị ngất là do máu không có oxy. Máu lên phổi hiện tại nó chỉ qua một cái số nhánh động mạch nhỏ thôi mà không phải là động mạch phổi. Năm 2009 thì ở bệnh viện bạn đã làm một cái thủ thuật là nông động mạch phổi, nông một cái nhánh mà máu lên phổi để cho nó rộng ra, cung cấp thêm một ít máu lên phổi. Sau đó cháu có bớt tím, cái điều trị đó là thành công. Nhưng khi mà cháu phát triển hơn, lớn hơn thì bây giờ cái mạch máu lên phổi đó nó trở nên là nhỏ rồi, nó không còn cung cấp đủ oxy cho cơ thể cháu nữa. Cho nên cái bệnh của cháu nó lại tím lại và càng ngày càng nặng. Không biết là kết luận của chị Châu bên phía VCF như thế nào? Thì thật sự là nghe về tình trạng bệnh của Luân thì những người mà làm ở chương trình giúp mổ tim thì chúng tôi chỉ mong là có thể giúp sớm nhất có thể. Giống như là bác sĩ đã chia sẻ thì không phải là ngay lập tức là mình có thể là chữa triệt để, nhưng mà với cương vị của đơn vị hỗ trợ chi phí thì chúng tôi hy vọng rằng là may mắn sẽ đến với bé và sự thành công trong cái việc chữa trị sẽ được tốt đẹp của bé. Và quan trọng nhất là chúng tôi muốn lần sau nhìn thấy bé sẽ hồng hào hơn, sẽ không còn màu tím như thế này nữa. Dạ vâng. Dạ, anh Tùng cho em hỏi là hiện nay anh Tùng đang làm nghề gì ạ? Dạ em đang phụ hồ. Dạ, thu nhập của mình như thế nào ạ? Ngày 120 mà khi mưa mặn không được thì nghỉ dùm bao ngày rồi. Còn chị Lê thì sao ạ? Dạ, em thì ở nhà giữ nhỏ này. Luân ơi, cho câu hỏi là bây giờ Luân có mơ ước gì không? Dạ có ước hết bệnh làm bác sĩ. Làm bác sĩ giống bác sĩ Định ha. Để mai mốt mình sẽ giúp đỡ thêm cho nhiều bệnh nhân nữa. Bên Quỹ nhịp tim Việt Nam thì cũng mong cho em sẽ sớm được có cái ca phẫu thuật như bác Định đã nói và sẽ sớm khỏe mạnh. Dạ, chị Hiếu chắc chị Hiếu sẽ thay mặt cho hội mình có một đôi lời ạ. Dạ em xin cảm ơn quý nhà tài trợ đã cho chị Huệ đã nói chỗ bác sĩ Định. Em mong là bác sĩ Định cố gắng giúp cho sức khỏe của bé Luân được phục hồi để bé trở về trường học để thực hiện ước mơ của mình. Dạ thưa bác sĩ, thì với những thẩm định ban đầu như vậy thì giờ phút này chúng ta có thể nói được là chi phí cho một ca mổ này nó khoảng bao nhiêu được không? Một trường hợp đặt stent để nông những cái động mạch tuần hoàn bằng hệ như vậy thì chi phí nó khoảng 70 tới 80 triệu, đó là cái chi phí điều trị đợt đầu. Và sau đó tùy theo tình hình diễn biến của cháu mà chúng ta sẽ có cái hướng xử trí tiếp tục. Vì chúng ta cũng thấy là 70 đến 80 triệu không phải là một số tiền nhỏ đối với gia đình của anh chị ở đây. Chắc là chị Châu sẽ nói thêm một đôi lời nữa về sự đồng hành của mình trong việc cùng bé chống lại căn bệnh này. Thực chất là Quỹ nhịp tim Việt Nam không chỉ mỗi Vina Capital Foundation tài trợ mà còn sự đóng góp của rất là nhiều cá nhân khác. Bởi vì chúng tôi thấy là cái bệnh tim nó rất là mắc và cái chuyện là để cho một em bé nào đó mất là vì không có tiền là một điều rất là không thể chấp nhận. Cho nên mình cũng hy vọng là với những cái chương trình như vậy thì có nhiều người biết đến những cái tình trạng như vậy hơn để cùng chung tay để mình có thể giúp cho em, để cái chuyện là tài chính không phải là vấn đề lớn nhất, mà vấn đề lớn nhất bây giờ làm sao em được tâm lý tốt nhất để em trải qua ca mổ và có được một trái tim bình thường giống như là tất cả chúng ta đã có rồi. Em không biết nói gì hơn, thứ nhất là cảm ơn quỹ tài trợ thành phố, với sau nữa là hỗ trợ bệnh nhân nghèo của Bến Tre, với sau kế nữa là nhờ cảm ơn bác sĩ Định. Và hẹn gặp lại bé Luân cũng như là gia đình của mình tại thành phố Hồ Chí Minh. Dạ vâng, xin cảm ơn. Chị cũng thay mặt cho chương trình Nhịp tim Việt Nam có ít cái phần quà gửi tới em. Mong sớm gặp em tại bệnh viện và sẽ nhìn thấy em hồng hào hơn ha. Luân thì mấy ngày nay vào bệnh viện thì em cũng rất là thoải mái, nên cái tinh thần cũng rất là ổn và sẵn sàng cho cái cuộc can thiệp sắp tới. Dạ. Luân ơi, có đau không con? Có đau không? Không đau. Dạ. Ba đi lên với em hả? Dạ. Ba lên được mấy ngày rồi ạ? Nay nữa là 6 ngày. Bây giờ Luân là chuẩn bị được đưa lên bàn mổ nè, bước vào cuộc phẫu thuật rất là quan trọng. Thế thì ba có điều gì muốn dặn con để cho con bình tĩnh hơn, cũng như là gửi gắm nơi các bác sĩ nè? Dạ, thứ nhất là gửi gắm bác sĩ Khôi mổ cho con của em rất khỏe.
nói ra với con là con cố gắng và mổ thành công, khỏe mạnh về với mẹ với em. Rồi, bây giờ là bạn Luân là lớn tuổi nhất trong số các bệnh nhi được đưa vào đây trong chương trình Nhịp Tim Việt Nam. Bây giờ chị muốn nghe bạn Luân nói một đôi lời và quyết tâm là mình sẽ khỏe mạnh, sẽ đương đầu với cuộc mổ sắp tới nè. Cố gắng. Sẽ cố gắng ha. Rồi, bây giờ là không sợ nha, không sợ nha. Rồi, các bác sĩ sẽ nỗ lực để mà mổ cho em thành công, để mà còn như ba nói đó, về với mẹ với em. Vâng, kính thưa quý vị và các bạn, và cánh cổng của phòng phẫu thuật một lần nữa lại đóng. Và tất cả những gì mà chúng ta có thể làm ngay lúc này đó chính là chờ và tin vào kết quả và sự thành công của ca phẫu thuật này. Tất cả chúng ta hãy cùng cầu chúc cho em Nguyễn Minh Luân sẽ khỏe mạnh sau ca phẫu thuật. Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần sau để chúng ta cùng biết kết quả của ca phẫu thuật ngày hôm nay. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nối kết yêu thương kỳ này đến đây xin kết thúc. Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình. Xin hẹn gặp lại trong chương trình kỳ tới. 100% đóng góp của bạn vào Nhịp Tim Việt Nam sẽ được sử dụng trực tiếp giúp phẫu thuật cho trẻ em nghèo bị bệnh tim bẩm sinh. Mọi chi tiết xin liên hệ số 24 Nguyễn Thái Bình, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Điện thoại 08 3827 8787. Website nhiptimvietnam.org.